Ở Việt Nam mà cứ nói đến thịt trâu giá rẻ hoặc là cái thịt trâu nào đó đội lốt đặc sản Tây Bắc, đặc sản vùng miền là người ta sẽ nói đến thịt trâu Ấn Độ. Ấn Độ là một đất nước nổi tiếng vì người dân không ăn thịt bò, thậm chí nhiều nơi còn cấm giết mổ bò, nhưng lại là một trong những quốc gia xuất khẩu thịt lớn nhất ở trên thế giới. Và thứ thịt mà nước Ấn Độ xuất khẩu rất nhiều, tất nhiên không phải là thịt bò như nhiều người vẫn nghĩ. Nhiều người nghĩ rằng họ không ăn thì họ phải xuất khẩu đi. Mà thứ thịt Ấn Độ xuất khẩu chủ yếu đó là thịt trâu, cụ thể là thịt trâu nước. Mỗi năm hàng trăm nghìn tấn thịt trâu đông lạnh từ Ấn Độ được đi khắp thế giới, trong đó có Việt Nam của chúng ta. Ở nhiều khu chợ, nhà hàng, quán lẩu, bếp ăn công nghiệp tại Việt Nam, thịt trâu Ấn Độ xuất hiện ngày càng nhiều vì một lý do đơn giản, giá rẻ, nguồn cung lớn và khá phù hợp với nhu cầu chế biến. Hơn nữa, bây giờ mà đem sấy khô thì đố ai mà phát hiện được. Vì sao Ấn Độ có rất nhiều thịt trâu mà lại xuất khẩu cũng rất nhiều sang Việt Nam? Đầu tiên hãy nói về trâu. Nói về trâu thì không quốc gia nào trên thế giới có thể vượt qua được Ấn Độ. Đây là quốc gia có đàn trâu lớn nhất trên hành tinh, với khoảng hơn 100 triệu con trâu, chiếm gần một nửa số lượng trâu ở trên toàn cầu. Điều thú vị là con trâu ở Ấn Độ không chỉ đơn giản là một con vật nuôi để lấy thịt hoặc kéo cày. Nó là một phần quan trọng trong cuộc sống của hàng chục triệu gia đình nông dân Ấn Độ. Ấn Độ là quốc gia đông dân nhất thế giới, nhưng phần lớn dân số trong nhiều thế kỷ vẫn sống dựa vào nông nghiệp. Ở những vùng nông thôn rộng lớn, một con trâu có thể quyết định cả kinh tế của cả một gia đình. Ban đầu, người nông dân nuôi trâu chủ yếu để lấy sữa. Để lấy sữa. Và đây chính là đặc điểm rất thú vị ở Ấn Độ. Nhiều người nghĩ Ấn Độ là đất nước của bò, nhưng trên thực tế, một phần lớn sản lượng sữa của Ấn Độ lại đến từ trâu. Sữa trâu có nhiều chất béo hơn sữa bò, thường béo, đặc và thơm hơn. Vì vậy, nó rất phù hợp để làm bơ, phô mai, sữa chua và nhiều loại thực phẩm truyền thống của Ấn Độ. Có thể hình dung như thế này, với một người Ấn Độ, con trâu giống như một chiếc máy tạo ra tiền. Khi nó còn khỏe, nó tạo ra tiền bằng sữa. Khi mà già, hết khả năng cho sữa, nó tiếp tục tạo ra tiền bằng thịt. Và thường thịt là thịt của con già, chứ không phải là thịt của những cái con mà đang ngon. Một con vật nhưng có hai vòng đời kinh tế, và chính điều đó tạo ra một nguồn thịt trâu khổng lồ đến từ Ấn Độ. Thế thì trâu có liên quan gì đến bò hay không? Việt Nam hay bảo trâu bò thì hay đi cùng với nhau. Thì Ấn Độ là quốc gia có nền văn hóa Hindu rất mạnh, tức là Ấn Độ giáo. Trong nhiều cộng đồng Ấn Độ giáo, bò được xem là con vật thiêng liêng. Hình ảnh con bò xuất hiện trong tôn giáo, văn hóa và đời sống hàng nghìn năm. Vì vậy, việc giết mổ bò ở nhiều bang của Ấn Độ bị hạn chế hoặc cấm. Nhưng vấn đề thì nằm ở chỗ, trâu không phải là bò. Trong quan niệm truyền thống của nhiều người Hindu, bò có vị trí đặc biệt hơn trâu. Vì vậy, việc giết mổ trâu để lấy thịt thì ít gây tranh cãi hơn. Đây chính là lý do tạo ra một ngành công nghiệp rất đặc biệt. Ấn Độ có thể hạn chế thịt bò nhưng vẫn có một nguồn thịt đỏ khổng lồ và thịt đỏ đó tới từ trâu. Trên thị trường quốc tế, nhiều người quen gọi sản phẩm này là thịt bò Ấn Độ, nhưng thực tế thì vẫn là thịt trâu. Sự nhầm lẫn này xảy ra khá phổ biến bởi có yếu tố ngôn ngữ ở đây. Nhưng xét về sinh học, con vật xuất hiện chủ yếu ở Ấn Độ tất nhiên vẫn là con trâu. Và nói một cách đơn giản, Ấn Độ không phá bỏ truyền thống tôn giáo của mình để xuất khẩu thịt, và họ tìm ra một cách khác, đó là tận dụng con trâu. Vì sao thịt trâu Ấn Độ lại rẻ đến vậy? Thì có 3 lý do lớn khiến thịt trâu Ấn Độ có giá cạnh tranh rất tốt. Đầu tiên, vì nguồn cung lớn. Một đất nước mà có hơn 100 triệu con trâu thì việc duy trì nguồn thịt là điều không quá khó. Mỗi năm, một lượng lớn trâu già được đưa vào chuỗi chế biến. Không giống những quốc gia nuôi bò thịt chuyên nghiệp, nơi người ta nuôi bò chỉ để lấy thịt, mô hình của Ấn Độ tận dụng gần như toàn bộ vòng đời của con vật. Một con trâu ở đây có thể bắt đầu bằng việc cung cấp sữa trong nhiều năm. Sau đó khi năng suất giảm, hết đát, thay vì tiếp tục nuôi tốn thức ăn, người ta bán nó để mà lấy thịt. Điều này giúp giảm giá thành rất nhiều. Lý do thứ hai đó là chi phí chăn nuôi ở Ấn Độ thường là thấp. Ấn Độ có diện tích đất nông nghiệp rất lớn, nhiều vùng có nguồn thức ăn tự nhiên phong phú. Trâu có thể ăn nhiều loại phụ phẩm từ nông nghiệp như là rơm rạ, thân cây, cỏ. Trong khi đó, ở những nước phát triển, chăn nuôi thịt bò thường cần hệ thống trang trại lớn, thức ăn công nghiệp, đồng cỏ rộng và chi phí chăm sóc rất cao. Ở Ấn Độ, đặc biệt tại các vùng nông thôn, cái mô hình chăn nuôi truyền thống giúp giá thành thấp hơn đáng kể. Lý do thứ ba khiến thịt trâu Ấn Độ giá rẻ đó là vì họ xuất khẩu với quy mô nhiều. Họ không chỉ làm nhỏ lẻ đâu. Ở trong nhiều thập kỷ, nước này đã xây dựng hệ thống nhà máy chế biến thịt đông lạnh phục vụ xuất khẩu. Thịt sau khi chế biến được cấp đông sâu, đóng container lạnh và vận chuyển đi khắp các nước châu Á, Trung Đông và châu Phi. Khi sản xuất với số lượng hàng trăm nghìn tấn, giá thành trên mỗi cân sẽ giảm xuống. Và đây là nguyên tắc rất quen thuộc trong kinh tế, càng làm nhiều, chi phí trung bình càng giảm.
Như vậy là chúng ta đã biết được vế đầu tiên, đó là tại sao Ấn Độ có nhiều thịt trâu như vậy. Thế còn vế thứ hai thì sao? Vì sao Việt Nam nhập nhiều thịt trâu từ Ấn Độ? Thì Việt Nam phải nói rằng chúng ta cũng có truyền thống nuôi trâu lâu đời. Hình ảnh con trâu gắn liền với lạc quê Việt Nam. Con trâu là đầu cơ nghiệp. Nhưng mà vai trò của con trâu tại Việt Nam khác khá nhiều so với con trâu ở Ấn Độ. Trong nhiều thế hệ, con trâu ở Việt Nam không được vắt sữa mà chủ yếu phải kéo cày. Nó kéo cày, kéo xe giúp người nông dân làm ruộng. Ngay cả ngày nay, dù máy móc đã thay thế rất nhiều, trâu vẫn gắn với đời sống văn hóa của nhiều vùng quê. Vấn đề là số lượng trâu ở Việt Nam không đủ lớn để đáp ứng nhu cầu thịt ngày càng tăng. Dân số Việt Nam hơn 100 triệu người, các thành phố phát triển nhanh, nhu cầu ăn thịt ngày càng cao, ăn đa dạng thì ngày càng thích. Các nhà hàng, quán lẩu, bếp ăn công nghiệp cần một nguồn thịt ổn định và giá hợp lý. Trong khi đó, thịt trâu nội địa có hạn, chi phí chăn nuôi cao và nguồn cung không đồng đều. Rồi nhiều người thì lại thích trâu gác bếp, trâu Tây Bắc, tức là trâu mà nghe nói là càng vùng sâu, vùng xa, vùng hoang thì người ta càng khoái. Và đây là lúc thịt trâu Ấn Độ xuất hiện. Với lợi thế rất nhiều trâu, với lợi thế hệ thống chế biến quy mô lớn như đã nói, và đặc biệt là giá thành thấp, trâu Ấn Độ trở thành nguồn cung phù hợp cho Việt Nam. Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm về giá cả, nguồn cung dồi dào và khả năng đáp ứng nhu cầu thị trường, thì trâu Ấn Độ cũng tạo ra một vấn đề gây tranh cãi tại Việt Nam. Đó là tình trạng một số người kinh doanh lợi dụng sự khó phân biệt của người tiêu dùng để mà treo đầu trâu Việt Nam bán thịt trâu Ấn Độ, để mà đổi tên sản phẩm bán thịt trâu giá rẻ thành những loại thịt có giá trị cao cấp hơn. Thực tế cần phải hiểu rõ ràng rằng thịt trâu Ấn Độ không đồng nghĩa với thịt trâu kém chất lượng. Đây là sản phẩm được sản xuất trong một ngành công nghiệp lớn, có hệ thống giết mổ, bảo quản đông lạnh và xuất khẩu sang nhiều thị trường khác nhau. Nếu được nhập khẩu chính ngạch, ở đây rõ ràng là nếu được nhập khẩu chính ngạch, bảo quản đúng quy trình và chế biến phù hợp, nó hoàn toàn có thể trở thành một nguồn thực phẩm hợp lý với mức giá phải chăng. Nhưng vấn đề ở chỗ thịt trâu Ấn Độ nó rẻ hơn đáng kể so với nhiều loại thịt khác ở trên thị trường. Vì vậy nó dễ trở thành mục tiêu để một số người tìm cách nâng giá trị bằng cách gắn cho nó những cái tên hấp dẫn hơn. Ví dụ, thịt trâu Tây Bắc từ lâu đã có vị trí riêng trong tâm lý của người tiêu dùng Việt Nam. Khi nhắc đến trâu Tây Bắc, nhiều người nghĩ ngay đến hình ảnh những đàn trâu được chăn thả trên vùng cao, ăn cỏ tự nhiên, sống trong điều kiện khí hậu đặc biệt của vùng cao. Không chỉ là một loại thịt, nó còn gắn với câu chuyện văn hóa, hình ảnh bản làng, núi rừng, cách chế biến truyền thống như là thịt trâu gác bếp. Và người ta nghĩ rằng, ôi như thế thì ngon lắm, như thế thì sạch lắm, như thế thì chuẩn lắm. Nhưng ai biết được rằng biết đâu mình đang ăn phải trâu của Ấn Độ. Và điều này tạo ra một kẽ hở. Một số trường hợp, những người bán có thể lấy thịt trâu Ấn Độ nhập khẩu giá rẻ rồi giới thiệu với những cái tên nghe rất oách như là trâu bản, trâu núi, trâu Tây Bắc, thậm chí có những nơi còn quảng cáo thành thịt bò cao cấp. Người mua bình thường rất khó nhận biết bằng mắt thường, bởi sau khi thái lát, tẩm ướp, chế biến thành món ăn, mà nhất là còn phơi khô nữa thì sự khác biệt giữa các loại thịt càng khó phát hiện. Nói một cách dễ hiểu, thịt trâu Ấn Độ không có lỗi vì nó rẻ. Cái đáng bàn là việc một số người đã lợi dụng tâm lý thích ăn hàng đặc sản, thích thịt ngon, thịt bản địa, thịt Tây Bắc để chế biến từ một sản phẩm bình thường thành một sản phẩm cao cấp ở trên giấy tờ. Câu chuyện này cũng giống như nhiều mặt hàng khác ở trong cuộc sống. Một sản phẩm bình dân nếu được bán đúng tên, bán đúng giá thì hoàn toàn có giá trị. Nhưng mà nếu mà bị quảng cáo là hàng sang trọng để đẩy giá lên cao, người chịu thiệt cuối cùng luôn là người mua. Vì vậy khi mua thịt, điều quan trọng nhất không chỉ là nhìn vào lời quảng cáo nào là trâu bản, trâu Tây Bắc, đặc sản vùng cao, mà cần quan tâm đến nguồn gốc, giấy tờ kiểm định, đặc biệt nơi bán uy tín và sự minh bạch của sản phẩm. Bởi trong cái thế giới bây giờ, đôi khi điều đắt nhất không phải là miếng thịt mà là câu chuyện người bán kể về miếng thịt đó. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất.